Cả Dương Mịch và Triệu Lệ Dĩnh đều từng có thai trước khi kết hôn, nhưng khi ly hôn một người được chia tài sản, còn người kia lại trắng tay. Câu chuyện từ đời sống giải trí đến định kiến xã hội trong làng giải trí Hoa ngữ, nơi ánh đèn sân khấu rực rỡ đến mức có thể khiến bất kỳ ai tin rằng các minh tinh sống trong cuộc đời hoàn hảo. Đôi khi những câu chuyện phía sau lại mang màu sắc hoàn toàn khác. Trong đó, đề tài về hôn nhân gia đình ly hôn của các ngôi sao luôn là tâm điểm, bởi nó phản ánh không chỉ cuộc đời họ mà còn là cách xã hội nhìn nhận phụ nữ, yêu đương, làm mẹ, làm vợ, và cuối cùng là cách họ bước ra khỏi một cuộc hôn nhân không còn hạnh phúc. Dương Mịch và Triệu Lệ Dĩnh, hai cái tên lớn, hai biểu tượng thành công, hai hành trình khác nhau nhưng lại từng có một điểm chung mà người ta bàn tán rất nhiều, đều mang thai trước khi kết hôn, thế nhưng khi ly hôn, hậu quả lại hoàn toàn trái ngược. Một người được chia tài sản, một người bị giữ toàn bộ tài sản, thậm chí ra đi gần như tay trắng. Câu chuyện được netizen phân tích không chỉ như drama giới giải trí, mà còn như một bài học, một tấm gương phản chiếu về sự bất bình đẳng âm thầm len lỏi giữa những mối quan hệ tưởng như lung linh ánh hào quang. Dương Mịch kết hôn trong sự chúc phúc ngọt ngào, nhưng đằng sau đó ai cũng biết cô đã mang thai trước. Nhiều người nói cô cưới vì tình yêu, nhiều người lại bảo cô cưới vì trách nhiệm, nhưng dù thế nào, cuộc đời cô sau đó vẫn là chuỗi ngày tất bật giữa công việc gia đình. Scandal khi ly hôn, theo nhiều lời bàn tán trên mạng, Dương Mịch không chọn ra đi tay trắng. Cô có quyền lợi, có tài sản, có hợp đồng và có khả năng đàm phán. Địa vị của cô khi ấy đã khác, lợi thế kinh tế cũng đã khác. Dù đánh đổi tuổi trẻ để trở thành siêu sao, nhưng cuối cùng cô vẫn giữ được thành quả của mình. Những gì cô nhận được khi bước ra khỏi cuộc hôn nhân ấy không khiến netizen lo lắng quá nhiều, bởi ai cũng biết Dương Mịch sắc bén, biết tính toán, biết bảo vệ bản thân. Triệu Lệ Dĩnh hành trình từ cô gái nông thôn đến minh tinh đứng đầu bảng xếp hạng. Triệu Lệ Dĩnh cũng từng mang thai trước khi cưới, nhưng câu chuyện của cô lại đi theo một hướng rất khác. Cô xuất thân bình thường, thậm chí là nghèo, thành công có được là nhờ chính đôi tay, mồ hôi, sự kiên trì và quá trình lăn lộn trên phim trường suốt hơn 10 năm trời. Khi cô kết hôn, nhiều người nghĩ đó là một cái kết cổ tích, nhưng thực tế, không phải cổ tích nào cũng mang màu hồng. Khi ly hôn, tin đồn nói rằng cô không nhận được tài sản, thậm chí bị giữ toàn bộ vì không cần tranh giành, không muốn làm lớn chuyện, chỉ muốn bình yên nuôi con và tiếp tục làm việc. Netizen nói cô ra đi chỉ với danh tiếng của mình, một số khác nói cô từ chối tranh chấp vì tôn trọng người cũ. Cũng có người bảo cô chỉ cần con, tài sản với cô không còn quan trọng. Dù sự thật thế nào, hình ảnh Triệu Lệ Dĩnh thời điểm đó khiến nhiều người xót xa, một người phụ nữ mạnh mẽ nhưng lại quá mềm lòng khi đứng trước gia đình. Câu hỏi này không chỉ khiến fan tranh cãi mà còn khiến truyền thông, nhà phân tích xã hội, người theo dõi showbiz phải suy nghĩ. Thứ nhất, tính cách quyết định lựa chọn. Dương Mịch luôn được biết đến là người quyết đoán, lý trí, không ngần ngại đưa ra quyết định khó khăn. Trong sự nghiệp, cô mạnh mẽ, trong hợp đồng, cô thông minh, trong hôn nhân, cô không bao giờ để bản thân bị thiệt. Còn Triệu Lệ Dĩnh, dù mạnh mẽ trong công việc, nhưng trong tình cảm lại vô cùng mềm mại. Cô luôn đặt gia đình lên trước bản thân. Khi ly hôn, điều cô quan tâm đầu tiên là con trai, không phải tài sản. Cô sẵn sàng chịu phần thiệt để tránh khiến con tổn thương. Đó là sự khác nhau không phải giữa hai ngôi sao, mà giữa hai kiểu phụ nữ. Thứ hai, xuất phát điểm khác nhau. Dương Mịch bước vào hôn nhân từ vị thế đã là sao lớn. Triệu Lệ Dĩnh kết hôn đúng thời điểm sự nghiệp đang lên, nhưng so với gia đình chồng, cô vẫn bị đánh giá thấp hơn về nền tảng. Khi hai người ký giấy kết hôn, vị thế của họ đã đặt ra sẵn những điều kiện không giống nhau, và khi ly hôn, hệ quả cũng theo đó mà khác biệt. Thứ ba, thái độ khi bước ra khỏi hôn nhân. Một người chọn đấu tranh, một người chọn nhường nhịn, không phải vì họ yếu hay mạnh, mà vì giá trị họ đặt lên từng thứ là khác nhau. Dương Mịch đặt sự nghiệp và quyền lợi bản thân lên trước, Triệu Lệ Dĩnh đặt con trai và sự bình yên lên trước. Câu hỏi này mới là điều đáng suy ngẫm, phải chăng vì người ta nhìn vào số tiền để đánh giá ai là người chiến thắng sau ly hôn, hay vì xã hội vẫn luôn tin rằng phụ nữ cần phải bảo vệ tài sản như tấm khiên cuối cùng, hay vì trong thâm tâm, netizen vẫn cảm thấy bất bình khi thấy một người phụ nữ dù nổi tiếng đến đâu, vẫn có thể chịu thiệt thòi trong hôn nhân. Câu chuyện của Dương Mịch và Triệu Lệ Dĩnh không còn là chuyện ai được bao nhiêu tài sản, nó là biểu tượng của việc phụ nữ dù mạnh mẽ đến đâu, khi bước vào hôn nhân vẫn có thể chịu những áp lực âm thầm không ai nhìn thấy. Điều đẹp nhất là Dương Mịch sau ly hôn vẫn bùng nổ sự nghiệp, trở thành nữ thần độc lập. Triệu Lệ Dĩnh sau ly hôn thăng hoa hơn bao giờ hết, trở thành biểu tượng nghị lực. Một người trí tuệ, một người kiên cường, họ khác nhau, nhưng cả hai đều chứng minh một điều, phụ nữ không cần dựa vào ai để tỏa sáng, dù có thai trước khi cưới, dù từng ly hôn, dù tài sản thế nào, dù bị đánh giá ra sao, cuối cùng, giá trị thật sự của họ là những gì họ tạo ra bằng chính nỗ lực của mình. Không phải tài sản quyết định hạnh phúc, không phải ly hôn đồng nghĩa với thất bại, không phải phụ nữ phải được chia bao nhiêu tiền mới được coi là thành công. Điều quan trọng là, sau cùng, họ có sống đúng với điều họ muốn hay không. Dương Mịch sống lý trí,
Triệu Lệ Dĩnh sống chân thành, và cả hai đều chọn con đường mang tên tự do. Khi netizen so sánh số phận của hai nữ minh tinh hàng đầu Dương Mịch và Triệu Lệ Dĩnh, người ta không chỉ so sánh về tài sản hay danh tiếng, mà sâu xa hơn, họ đang so sánh hai cách phụ nữ đối mặt với hôn nhân và ly hôn. Sự trái ngược của họ làm dân mạng không ngừng tranh luận vì sao cùng mang thai trước khi cưới, nhưng khi chia tay lại có kết quả khác nhau đến vậy. Câu hỏi ấy không có câu trả lời duy nhất, nhưng đằng sau đó là cả một bức tranh xã hội rộng lớn hơn. Trong showbiz, người ta nghĩ rằng địa vị, quyền lực, danh tiếng đứng trên tất cả, nhưng sự thật, nền tảng gia đình vẫn quyết định rất nhiều điều. Dương Mịch đến từ Bắc Kinh, gia đình có điều kiện, được học nghệ thuật từ nhỏ, bước vào làng giải trí với đủ mối quan hệ. Triệu Lệ Dĩnh đến từ nông thôn Hà Bắc, gia đình lao động bình thường, tự mình cố gắng từng chút để có được vị trí ngày hôm nay. Hai con đường ấy dẫn đến hai tâm thế khác nhau khi bước vào hôn nhân. Dương Mịch không bao giờ để bản thân ở thế yếu, dù là tình yêu hay công việc. Triệu Lệ Dĩnh luôn có xu hướng trân trọng gia đình hơn bản thân, phần vì quá khứ vất vả khiến cô đánh giá cao sự ổn định, phần vì tính cách vốn dịu dàng và chân thành. Khi ly hôn, điều này bộc lộ hoàn toàn, Dương Mịch đủ tự tin và mạnh mẽ để giành lấy những gì thuộc về mình. Triệu Lệ Dĩnh lại sẵn sàng buông tay, miễn sao có thể bảo vệ sự bình yên cho con. Không ai nói ra, nhưng netizen đều hiểu, ở Trung Quốc cũng như ở nhiều nơi khác, phụ nữ mang thai trước khi cưới luôn chịu nhiều áp lực ngầm. Dương Mịch chịu áp lực ấy bằng cách đối diện trực diện. Cô không né tránh, không che giấu, không tự làm mình nhỏ lại. Còn Triệu Lệ Dĩnh lại chọn lặng im, chọn cách tự mình chịu đựng những lời đồn, những ánh mắt dò xét. Cô không phản bác, cũng không giải thích, như thể muốn để chuyện đó trôi qua nhanh nhất có thể. Cách họ phản ứng trước định kiến xã hội cũng phản ánh cách họ bước qua đổ vỡ hôn nhân. Dương Mịch mạnh mẽ bảo vệ quyền lợi cá nhân, Triệu Lệ Dĩnh nhẹ nhàng bảo vệ sự bình yên của con. Không ai đúng, không ai sai, chỉ là hai trái tim phụ nữ, hai lựa chọn khác nhau. Hôn nhân của người nổi tiếng chưa bao giờ là chuyện giữa hai người, nó là một hợp đồng giữa hai thế giới, giới truyền thông, công ty quản lý, gia tộc hai bên và mạng xã hội. Netizen thường hỏi tại sao Triệu Lệ Dĩnh lại không giữ tài sản cho mình, nhưng có lẽ chỉ những người làm mẹ mới hiểu, có những lúc tài sản không còn quan trọng bằng việc giữ cho con một tuổi thơ bình yên. Có người chọn đấu tranh tới cùng, có người chọn chấp nhận phần thiệt. Ngược lại, Dương Mịch hiểu rõ sự nghiệp của cô cần được bảo vệ. Cô biết rằng nếu mất đi tài sản, cô sẽ mất luôn đòn bẩy để tiếp tục phát triển, và cô chọn bảo vệ sự nghiệp ấy bằng mọi giá. Hai người phụ nữ, mỗi người trả một cái giá riêng cho lựa chọn của mình. Một người mất hôn nhân nhưng giữ được tài sản và sự nghiệp, một người mất hôn nhân nhưng giữ lại sự bình an cho con trai. Không có giá nào rẻ, không có giá nào nhẹ nhàng. Người ta dễ đánh giá, cô ấy dại quá, cô kia khôn quá, làm sao lại ra đi tay trắng, ly hôn mà còn đòi phân chia tài sản. Nhưng không ai đứng trong cuộc, không ai biết mỗi đêm hai người phụ nữ ấy đã khóc bao nhiêu lần. Không ai biết họ đã thỏa hiệp với điều gì để đổi lấy thứ quan trọng nhất với họ. Dương Mịch từng nói, làm phụ nữ mạnh mẽ không phải lựa chọn, đó là bắt buộc. Triệu Lệ Dĩnh từng nói, tôi chỉ muốn con mình lớn lên hạnh phúc. Hai câu nói, hai thế giới. Hôm nay, khi nhìn lại, Dương Mịch tự do, giàu có, sống cuộc đời của một nữ minh tinh độc lập, đầy khí chất. Triệu Lệ Dĩnh trở lại đỉnh cao sự nghiệp, một mình nuôi dưỡng con bằng tình yêu và sự chở che. Họ đều mạnh mẽ theo cách riêng, họ đều chọn con đường hợp với trái tim mình. Điều khiến công chúng xúc động nhất không phải là ai giữ được bao nhiêu tài sản, mà là dù từng vấp ngã, họ đều đứng lên lộng lẫy hơn trước. Đó mới là sức mạnh thật sự của phụ nữ. Khi nhìn vào hai cuộc hôn nhân ấy, netizen cuối cùng cũng nhận ra phụ nữ không cần phải giống nhau. Phụ nữ chỉ cần được quyền lựa chọn làm mẹ theo cách của mình, lựa chọn yêu theo cách của mình, lựa chọn ly hôn theo cách của mình, lựa chọn giữ hoặc buông. Hạnh phúc không nằm trong tài sản được chia, mà nằm ở việc sau tất cả, họ có sống đúng với điều họ tin hay không. Và Dương Mịch, Triệu Lệ Dĩnh, bằng chính cuộc hành trình đầy nước mắt lẫn ánh sáng của họ, đã chứng minh điều ấy một cách mạnh mẽ nhất.